Xin chào. Hôm nay tôi lại tâm sự cùng các bạn. Đi lâu ngày, giờ rất nhớ quê. Cũng có lúc về thăm quê rồi thì lại nhớ quê hương đang ở. Đến quê hương đang ở thì lại nhớ quê thời ấu thơ. Không biết làm sao để ghép lại đôi bờ cho thanh thản tâm hồn mình lúc nãy. Vâng, ai đi xa quê mới nhớ quê thưa các bạn. Tôi đi xa quê cũng đã 40 năm và cũng họa hoàn có về quê, nhưng vẫn nhớ quê hương Ninh Giang ra riết. Nơi đấy là nơi chôn rau cắt rốn của tôi và cũng là nơi mồ mả cha mẹ ông bà mình còn ở lại, cho nên nhớ nhớ nhiều lắm. Hôm nay ngồi tâm sự cùng các bạn, tôi có viết đôi dòng tâm sự về quê hương. Tôi bộc bạch tâm sự lòng mình để cùng các bạn nhé. Nếu như ví dụ các bạn nghe thấy nó hay thì các bạn ủng hộ kênh của tôi nhé. Còn nếu như các bạn nghe thấy nó không được thì cũng đừng ném đá làm gì. Tôi sẽ xin đọc mấy câu thơ mà tôi bộc bạch tâm sự về quê hương của tôi, và quê hương của tôi là Ninh Giang, Hải Dương, nhưng tôi nó gói gọn trong chữ Ninh Giang. Ninh Giang ơi, mảnh đất thân thương, nhớ một thuở nhỏ chăn trâu cắt cò, đàn bạn bè tắm dưới dòng sông. Mùa nắng hạ, cá chết trắng ngoài trên đồng, cùng rủ nhau bắt cua ngôm trên lúa. Có những lúc trời mưa tầm tã, lại gọi nhau xét cá lóc tháng ba. Ngày lại ngày, năm tháng trôi qua, lũ trẻ tôi bắt đầu khôn lớn. Hết cái tuổi sớm dậy tới trường, nghịch từ cổng nhà cho đến lớp mới yên. Và nay có bạn đã bước vào quân ngũ. Có những bạn vào trường kỹ sư đất mỏ, còn tôi ở lại lao động tại quê nhà. Ngày lại ngày, dãi nắng dầm mưa, mùa nắng hạ, trắng vầng lưng áo muối. Mùa đông thì thịt da tím tái, vẫn cày bừa nước quá gối chân. Quần quật quanh năm vẫn chẳng đủ ăn, đành rứt ruột đi vùng kinh tế mới. Xa quê hương cuộc đời vời vợi, 40 năm ròng có lẻ rồi đây. Ninh Giang trong tôi những lúc vơi đầy. Bờ đê bãi sông cánh đồng chăn trâu thuở ấy. Và giờ đây các cháu trong làng có vậy nữa không? Hái trộm chuối giấu tại gốc chuối, phen trâu sau bới lại lên ăn.
Có những lúc bị đuổi, bị săn, hoảng sợ quá, bỏ trâu bỏ chạy. Và giờ đây tôi hằng đêm nhớ lại, lòng thẫn thờ lưu luyến quê hương. Ninh Giang ơi, tôi vẫn nhớ, vẫn thương. Như chư xê tôi thường đang sông, con người tôi cũng nhiều khát vọng, nhưng khác nào bằng hai chữ cố hương. Vâng, thưa các bạn, tôi bộc bạch lòng tâm sự cùng các bạn. Vì khi về tuổi, về già, bắt đầu lại nhớ quê hương. Nhớ lắm thay, thưa các bạn. Xin chào các bạn.